Và bài tập hôm nay Sang sẽ hướng dẫn mọi người bài Sầu tím tiệp hồng nằm trong quyển sách Học đàn cấp tốc và nhanh nhất của Việt Sang và Linh Tâm biên soạn. Ai có sách rồi chúng ta lật ở trang 64, ai chưa có sách chúng ta nhìn lên màn hình và tập cùng nhau. Giai điệu chúng ta cần đó là Bolero hoặc Rumba đều được. Tempo chúng ta cần đó là 79 và song ca đó là rê thứ. Nếu mà chúng ta sẽ song ca thì chúng ta chơi la thứ thì chúng ta dùng la thứ cộng 5 nha. Rê thứ cộng 5 thành rê thứ nhưng vẫn chơi la thứ. Ok. Ở intro chúng ta sử dụng voi kìm. Rồi, các bạn thấy những dấu phẩy vì dấu gạch dưới, dấu phẩy thì chúng ta đánh nhanh, dấu phẩy là chúng ta lơi nhẹ nhịp ha. Còn dấu gạch dưới ta đánh nhanh. Rồi, của intro tương đối đơn giản, bây giờ sang vô bài luôn. La mi mi sa mi re mi la re re mi re do re la do do re si la son mi la si re son mi si re si la. Báo trống vô bài nè. Rồi, ở phần vô bài chúng ta có hai phần, đó là phần solo và phần đệm hát. Và bây giờ sang sẽ nói phần solo trước. Rồi, phần solo thì chúng ta chỉ đánh theo nốt thôi, chẳng hạn như từ lúc quen nhau chưa nói một lời gì đánh nè. La mi re do la do mi son la. Ok, sang vô luôn nha. La mi re do la do mi son la la do re son mi mi son la do la son la son mi re mi son la. Son mi re đô re đô mi re đô la son la son la đô la son re mi mi la đô re son mi re đô mi mi son la si si son mi son la. Rồi ha, bây giờ xong phần 1, bây giờ chúng ta sẽ qua phần điệp khúc. Rồi, điệp khúc vẫn đánh solo giống vậy nha. Khi yêu hồn như nở hoa say mộng tuyệt vời, chúng ta đánh là la la son la đố la son mi rê mi. Rồi, vô luôn nha. La la son la đố la son mi rê mi son mi rê đố la đố rê mi son mi. Tiếp tục nè. Sao là hôm nay nhìn xe kết hoa xuôi ngược là giống y chang lại không khi yêu ha. Rồi, giống y chang lại ra. Rồi, coi như là xong phần solo nha mọi người nha. Rồi, bây giờ chúng ta quay lại từ đầu để chơi phần đệm hát. Ở phần đệm hát thì chúng ta sẽ lót những cái chỗ không đánh như hồi nãy nữa. Chúng ta lót những chỗ ghi anh đậm, chẳng hạn như từ lúc quen nhau chưa nói một lời gì, tỏ tình ta mến nhau. Ta đếm 2, ta lót là la đô rê mi son mi. À, vậy thôi. Vô nha. Từ lúc quen nhau chưa nói một lời gì, tỏ tình ta mến nhau. Hay là đồ đề mi son mi, nhiều đêm ngắm sao mơ ước duyên mình bền lâu, suốt đời tình thắm sâu. Hay mi son là đề mi son đề. À, chúng ta đếm 2, chúng ta lót là mi son là đề mi son đề. À, vô gạch dưới đánh nhanh. Tiếp tục nha. Nhớ thương đầy vơi, mong thấy ai mỉm cười, làn môi xinh tuyệt vời, để rồi buồn ơi, ánh trăng soi còn đó, và nghe hơi gió biết rằng mình vừa mơ. Hai, si đế son mi si đế si la. Chúng ta đếm 2 và lót là si đế son mi si đế si la. Rồi, giờ dưới đến nhanh. Qua phần điệp khúc. Rồi, chúng ta lót tiếng string. Chỗ khi yêu chúng ta lót chữ la ha. Lót chữ la người chỉ yêu luôn. Khi yêu hồn như nó hoa say mộng. Chữ say mộng ta đánh son mì. Chữ say nốt chữ say. Chữ son nghe chữ say. Chữ nốt mì nghe chữ mộng. Rồi, tiếp với nó tương lai cho mình tay một câu nói thôi. Ta lót là rê mi rê mi son la mi rê mi son la mi. À, không có số, chúng ta không có đếm mà vừa dứt câu nó đánh luôn. Vậy dấu qua chưa đánh nhanh. Rồi, vô nha. Điệp khúc. Khi yêu hồn như nở hoa say mộng tuyệt vời,
nắm tương lai trong bàn tay. Một câu nói thôi để mây gió lá mây, đôi khi gặp nhau muốn cười nhưng rồi lại thôi nói ta e lệ. Hằng theo gió trôi mây, mây lọc mây là đố si hà lỏng là cái ra e lệ. Hồn theo gió trôi mì la đố si. Rồi, ta nói là mì la đố si mà không có số, ta không cần đếm. Dứt câu đánh luôn. Rồi, câu dưới giống như câu trên ha. Coi như chúng ta xong bài nha mọi người ơi. Bài này cũng khá dễ ha mọi người ha. Rồi, chúc mọi người học thành công nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.